我来了。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 172, ngay khi Diệp Phàm biết chuyện bạn bè của mình đang gặp nguy hiểm thì ngay lập tức anh ấy đã điều động quân ngay trong đêm. Ngày hôm sau, khi bình minh còn chưa ló dạng, Diệp Phàm đã tập hợp một đội quân thiện chiến của man tộc để chuẩn bị tấn công. Đứng ở giữa trung tâm, từng thanh âm dõng dạc của Diệp Phàm vang lên, làm toàn quân khí thế hừng hực không ngừng hô vang khẩu hiệu quyết chiến. Nhất thời, toàn bộ nơi đây mọi người sục sôi ý chí chiến đấu, quét sạch kẻ địch để báo thù cho những người đã ngã xuống. Cùng lúc này, tin tức Diệp Phàm trở về huyết tẩy một nhánh nhỏ của Vương gia đã khiến cả thiên hạ chấn động, các thế lực lớn đều lập tức náo động. Giáo chủ Âm Dương giáo ở Trung Châu tức giận đến mức đập vỡ chén trà, rồi khẩn cấp phong sơn. Hai đại thần triều của Đông Hoang cũng âm thầm điều binh khiển tướng để chuẩn bị đối phó. Khi nghe tin Diệp Phàm còn sống trở về, Cơ Tử Nguyệt vui mừng khôn xiết. Còn Lý Hắc Thủy, người đang bị phong ấn trong hàn băng, cũng lập tức truyền thần niệm, khẩn cầu Diệp Phàm nhất định phải báo thù. Người ngông cuồng nhất chính là Vương Đằng của Bắc Nguyên. Nghe được tin về Diệp Phàm, hắn ngửa mặt lên trời gầm vang, âm thanh chấn động cả núi non và thề sẽ quyết chiến sinh tử với Diệp Phàm. Cùng với bầu không khí căng thẳng khắp thiên hạ, Diệp Phàm bây giờ cũng đã tập hợp đủ nhân số chuẩn bị hành trình chinh phạt của mình. Thế nhưng bất ngờ, từ Hoàng thành Nam Lĩnh truyền đến tiếng quát lớn. Người xuất hiện chính là Vương Thành Thiên, gia chủ của Vương gia Bắc Nguyên. Dựa vào việc nắm giữ một thánh binh viễn cổ đã bị hư hại là Tử Kim Chùy, hắn vô cùng ngạo mạn, định sỉ nhục Diệp Phàm ngay trước mặt mọi người. Thế nhưng, hắn đâu biết rằng mình đã hoàn toàn rơi vào cái bẫy mà Diệp Phàm giăng sẵn. Kế hoạch của Diệp Phàm chính là dụ toàn bộ lực lượng chủ lực của kẻ địch kéo đến Nam Lĩnh, rồi nhân cơ hội dưng đông kích tây, bất ngờ tập kích thẳng vào đại bản doanh của Vương gia. Kế hoạch đã có sẵn, kẻ thù cũng đã tới, trận chiến chính thức bắt đầu. Từ trên trời cao, hàng loạt chiến thuyền của Vương gia xuất hiện, sau đó từ trong đó, hàng ngàn binh sĩ đồng loạt phóng xuống phía dưới. Không chỉ vậy, Thương Long dị chủng sinh ra với đôi cánh khổng lồ che khuất bầu trời, những sơn nhạc bạch hổ đã sống hơn 3.500 năm, cùng chiến lão tổ hơn 3.000 tuổi, được xem như những hóa thạch sống cũng lao xuống. Các vị lão tổ khoanh chân tĩnh tọa trên lưng Thương Long, còn hơn 30 lão nhân trên 2.000 tuổi thì cưỡi bạch hổ xuất trận. Đồng thời, chiến thuyền cũng phóng ra hàng loạt công kích, đánh thẳng vào màn chắn bảo vệ tạo nên những trận rung động kịch liệt. Đội hình hùng hậu ấy đang lao xuống khiến ngay cả Lệ Thiên cũng phải sửng sốt, thốt lên rằng còn đáng sợ hơn cả những thế lực ở thời kỳ huy hoàng nhất. Thấy đối phương đã hoàn toàn mắc bẫy, Diệp Phàm cũng không còn ý định nương tay. Vương Thành Thiên vung Tử Kim Chùy tàn khuyết với uy thế ngập trời, mỗi nơi luồng sức mạnh quét qua đều khiến núi non sụp đổ. Thế nhưng Diệp Phàm vẫn bình tĩnh tế ra thần nữ lô, một thánh binh truyền thế hoàn chỉnh. Thánh uy lập tức bao trùm toàn bộ chiến trường, áp chế tất cả mọi người. Thần nữ lô trực tiếp thu lấy Tử Kim Chùy, xóa sạch dấu ấn của chủ cũ, rồi biến nó thành vật sở hữu của mình. Ngay sau đó, Lệ Thiên tiếp nhận thần nữ lô rồi phóng ra bổn đạo thần quang. Chỉ trong nháy mắt, toàn thân Vương Thành Thiên gãy nát xương cốt, luân hải bị hủy diệt, tiên đài rạn nứt rỉ máu, toàn bộ tu vi khổ tu cả đời cũng bị phế sạch ngay tại chỗ. Diệp Phàm từ trên không đáp xuống, một cước dậm hắn lún sâu xuống đất rồi như xách một con gà con mà tra hỏi, ép hắn khai ra hàng loạt bí mật của Vương gia. Sau khi đại thù được báo, Diệp Phàm xóa sạch mọi dấu vết trên chiến trường rồi bình thản rời đi. Trong khi đó, man tộc vì quê hương từng 2 lần bị Vương gia tàn sát, cuối cùng cũng không thể kìm nén cơn thịnh nộ. Tiếng tù và sừng trâu cổ xưa, biểu tượng cho cuộc chiến sinh tử của cả bộ tộc, vang vọng khắp núi rừng, báo hiệu trận đại chiến chính thức bắt đầu. Hàng vạn chiến binh man tộc nhanh chóng tiến vào Lục Mang Tinh truyền tống trận thời viễn cổ, chỉ trong chớp mắt, đại quân đã vượt qua hư không và giáng xuống Bắc Nguyên. Thương Long tung cánh che kín bầu trời, bạch hổ gầm vang làm mặt đất nước toác, còn kỵ binh man tộc thì như cơn lốc sấm sét càn quét mọi thứ trên đường tiến quân. Chỉ trong một trận chiến, thần thổ của Vương gia bị san thành bình địa, một thế gia hoang cổ từng sở hữu thái cổ tổ thú cấp thánh nhân cũng bị xóa sổ hoàn toàn. Và liệu rằng tiếp theo, trận chiến kinh thiên động địa này sẽ còn diễn biến như thế nào? Liệu rằng Diệp Phàm có cứu được bạn bè hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. 我来了。